Tối mùng 4 tháng 8, 3.352 ca COVID-19 tại 37 tỉnh, Bình Dương vượt thành phố Hồ Chí Minh ca mắc mới. Bộ Y tế cho biết trong 3.352 ca COVID-19 mới được ghi nhận tối mùng 4 tháng 8, Bình Dương chiếm 1.111 ca bệnh, vượt thành phố Hồ Chí Minh số trường hợp mắc mới. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 phút ngày mùng 4 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.352 ca nhiễm mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 3.351 ca ghi nhận trong nước, với 821 ca cộng đồng. Cụ thể tại Bình Dương 1.111, Thành phố Hồ Chí Minh 935, Long An 281, Đồng Nai 225, Khánh Hòa 150, Đồng Tháp 142, Cần Thơ 113, Bình Thuận 84, Sóc Trăng 49, Phú Yên 33, Ninh Thuận 29, Bến Tre 24, Hà Nội 24, Thừa Thiên Huế 19, Thanh Hóa 17, Quảng Ngãi 15, Đắk Lắk 15, Hà Tĩnh 14, Hậu Giang 10, Quảng Nam 10, Gia Lai 10, Nghệ An 6, Bình Phước 6, Quảng Bình 5, Hải Dương 4, Hưng Yên 3, Quảng Trị 3, Kon Tum 2, Sơn La 2, Lào Cai 2, Bắc Ninh 2, Đắk Nông 1, Yên Bái 1, Vĩnh Phúc 1, Nam Định 1, Hà Giang 1, Bạc Liêu 1. Như vậy trong ngày mùng 4 tháng 8 cả nước ghi nhận 7.623 ca nhiễm mới, giảm 754 ca so với hôm qua. Trong đó 5 ca nhập cảnh và 7.618 ca ghi nhận trong nước, với 1.865 ca cộng đồng. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 3.300 ca, giảm gần mùng 1 tháng 2 so với hôm qua. Bình Dương 2.143, Long An 427, Đồng Nai 389, Tây Ninh 194, Bình Thuận 161, Đồng Tháp 156, Cần Thơ 150, Khánh Hòa 150, Đà Nẵng 93, Phú Yên 61, Vĩnh Long 60, Sóc Trăng 49, Ninh Thuận 29, An Giang 24, Bến Tre 24, Hà Nội 24, Bình Định 23, Thừa Thiên Huế 19, Thanh Hóa 17, Quảng Ngãi 15, Đắk Lắk 15, Hà Tĩnh 14, Hậu Giang 10, Quảng Nam 10, Gia Lai 10, Nghệ An 6, Bình Phước 6, Bạc Liêu 5, Đắk Nông 5, Quảng Bình 5, Hải Dương 4, Hưng Yên 3, Quảng Trị 3, Kon Tum 2, Sơn La 2, Lào Cai 2, Bắc Ninh 2, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Yên Bái 1, Vĩnh Phúc 1, Nam Định 1, Hà Giang 1. Tính đến chiều ngày mùng 4 tháng 8, Việt Nam có 177.813 ca nhiễm, trong đó có 2.329 ca nhập cảnh và 175.484 ca mắc trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 173.914 ca, trong đó có 51.558 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay C4 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới. Yên Bái, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Thái Bình 9 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định. Về tình hình điều trị, trong ngày có thêm 3.501 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 54.332 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 470 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 21 ca. Chiều mùng 4 tháng 8, Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận thêm 256 ca tử vong, 2.072 đến 2.327 tại 13 tỉnh, thành phố như sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh ngày mùng 3 tháng 8, 217 ca tại tỉnh Long An từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 8, 9 ca tại tỉnh Đồng Tháp từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8, 8 ca tại tỉnh Đồng Nai từ 2 đến ngày 4 tháng 8, 8 ca tại tỉnh Bến Tre từ 1 đến ngày 2 tháng 8, 4 ca tại tỉnh Vĩnh Long từ 2 đến ngày 4 tháng 8, 3 ca tại thành phố Hà Nội ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại tỉnh An Giang ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Bình Thuận ngày mùng 2 tháng 8, 1 ca tại thành phố Cần Thơ ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Sóc Trăng ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại thành phố Đà Nẵng ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại tỉnh Khánh Hòa ngày 3/8. 1 ca đến nay, Việt Nam đã tiêm 7.291.808 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 6.547.477 liều, tiêm mũi 2 là 744.331 liều.